Rồi, chào các em. Thì hôm nay thầy sẽ tóm tắt lại nội dung của quyền bình đẳng trong môn giáo dục công dân lớp 12. Hay cách nói cách khác là chủ đề về quyền bình đẳng. Thì trong môn giáo dục công dân lớp 12, quyền bình đẳng thì nó tập trung ở 3 bài, đó là bài 3, bài 4 và bài 5. Thì đó chỉ có 3 nội dung của 3 quyền bình đẳng thôi. Cụ thể là như thế nào? Thứ nhất, quyền bình đẳng đầu tiên mà chúng ta cần phải tìm hiểu nắm vững đó là gì? Công dân bình đẳng trước pháp luật, tức là bài số 3. Nội dung thứ hai đó là quyền bình đẳng trong một số lĩnh vực của đời sống xã hội, đó là nội dung của bài số 4. Và cuối cùng đó là bài số 5, là bình đẳng giữa các dân tộc tôn giáo. Rồi, thì hôm nay thầy sẽ làm cái video này để tóm tắt ngắn gọn nhất nội dung của 3 bài trên, đó là 3 bài bình đẳng, bài 3, bài 4, bài 5. Thì các em chú ý lắng nghe và ghi nhận lại để cho nhớ, và khi mà mình làm bài để cho nó vững, để không bị sai sót. Rồi, đầu tiên đó là quyền bình đẳng, công dân bình đẳng trước pháp luật, tức là bài 3 trong sách giáo khoa của các em đó. Thì công dân bình đẳng trước pháp luật, thì ngay cái bài này thì các em chỉ cần nhớ thôi, bình đẳng trước pháp luật đó là bình đẳng về quyền, nghĩa vụ và trách nhiệm pháp lý, được chưa? Có 3 yếu tố. Bình đẳng trước pháp luật là có 3 yếu tố: quyền là thứ nhất, thứ hai là nghĩa vụ, thứ ba là trách nhiệm pháp lý. Khi làm trắc nghiệm mà nó đề cập tới 3 yếu tố này thì mình chọn đó là bình đẳng trước pháp luật. Tức là gì? Trên cái đề, trên câu hỏi người ta hỏi á, người ta đề cập đến công dân bình đẳng trong hưởng quyền, làm nghĩa vụ và chịu trách nhiệm pháp lý, thì nó có 3 yếu tố: quyền, nghĩa vụ, trách nhiệm pháp lý. Thì lúc đó mình chọn là bình đẳng trước pháp luật, được chưa? Còn nếu như mà cái đề người ta đề cập chỉ có quyền và nghĩa vụ không, thì mình chọn nó là bình đẳng về quyền, nghĩa vụ. Còn chỉ có trách nhiệm pháp lý không, xử phạt xử lý không, thì mình chọn là bình đẳng về trách nhiệm pháp lý. Đơn giản là như vậy ha. Rồi, tiếp theo thầy sẽ phân biệt về bình đẳng về quyền là gì, nghĩa vụ là gì và trách nhiệm pháp lý là gì. Thứ nhất là bình đẳng về quyền và nghĩa vụ. Đối với quyền là mình được hưởng, được chưa? Quyền là được hưởng nè. Đối với nghĩa vụ là mình phải thực hiện. Quyền là được hưởng, nghĩa vụ là phải thực hiện đó ha. Đối với trách nhiệm pháp lý là mình phải chịu, được chưa? Trách nhiệm pháp lý là phải chịu, cái nghĩa là bị xử phạt xử lý đó là mình phải chịu trách nhiệm. Rồi, đối với mức độ hưởng quyền và thực hiện nghĩa vụ của mỗi cá nhân á, thì nó phụ thuộc vào 3 yếu tố sau đây, đó là khả năng, điều kiện và hoàn cảnh, được chưa? Mức độ hưởng quyền và làm nghĩa vụ của mỗi cá nhân là nó phụ thuộc vào khả năng, điều kiện và hoàn cảnh. Đó là nội dung của bài số 3, đó là công dân bình đẳng trước pháp luật. Nội dung đơn giản, chỉ nắm nhiêu đó giùm thầy, các em chỉ cần nhớ nhiêu đó là được. Rồi, tiếp theo thì thầy sẽ có một cái tình huống để củng cố lại nội dung của bài số 3 này. Các em xem tình huống và làm tình huống thử thì nó đúng được bao nhiêu phần trăm ha, để coi mức độ hiểu bài của mình là như thế nào. Rồi, tình huống như sau: chị Mén và chị Nở cùng đến Ủy ban nhân xã Vũ Đại để đăng ký kinh doanh bán cháo hành. Phải. Đến kỳ hạn cả hai người đều nộp thuế đầy đủ theo quy định của pháp luật về kinh doanh. Chấm. Tuy nhiên, do quán bán ế hơn so với quán của chị Mén, nên chị Nở đã quyết định bỏ heroin vào trong cháo để khách ăn gây nghiện để câu khách. Và một thời gian sau thì chị bị cơ quan công an điều tra bắt Nở về với cái tội là sử dụng trái phép heroin, dù Nở là con ruột của chủ tịch Ủy ban nhân xã Vũ Đại. Chấm. Rồi, đối với tình huống này yêu cầu chúng ta hãy chỉ ra sự bình đẳng về quyền, nghĩa vụ và trách nhiệm pháp lý. Thì ở đây bình đẳng về quyền, nghĩa vụ và trách nhiệm pháp lý mình mới vừa tìm hiểu xong ở nội dung ở kiến thức về lý thuyết. Thì sang đây thực hành thì mình áp dụng vô tình huống mình thấy nè. Đối với bình đẳng về quyền thì các em thấy là gì? Quyền là được hưởng, được chưa? Vậy trên cái tình huống mình thấy là gì? Chị Mén và chị Nở được hưởng quyền kinh doanh, đó là kinh doanh bán cháo hành, được chưa? Rồi, bình đẳng về nghĩa vụ là gì? Bình đẳng về nghĩa vụ là phải thực hiện. Vậy cơ chị Mén và chị Nở phải thực hiện gì? Thì các em thấy nè, Mén và Nở thực hiện nộp thuế theo quy định của pháp luật, được chưa? Đó là Mén và Nở thực hiện, đó là thực hiện nghĩa vụ, đó là bình đẳng về nghĩa vụ, không phân biệt ai hết. Rồi, bình đẳng về trách nhiệm pháp lý là gì? Là phải chịu
nghĩa là phải chịu hậu quả hoặc là phải bị xử phạt xử lý. Vậy các em thấy ở đây câu cuối cùng nè, Chi Nở bị cơ quan công an điều tra bắt về tội là sử dụng trái phép chất ma túy, dù là chị là con của chủ tịch ủy ban xã. Bất kỳ dù là con của ai, không phân biệt dân tộc, giới tính, tôn giáo, tín ngưỡng, địa vị, thành phần xã hội, ai vi phạm đều phải bị chịu trách nhiệm pháp lý. Đó là bình đẳng về trách nhiệm pháp lý. Được chưa? Đó là tình huống mà để giúp các em củng cố lại nội dung của bài công dân bình đẳng trước pháp luật của bài số 3. Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu sang nội dung của bài tiếp theo. Đó là quyền bình đẳng tiếp theo là bình đẳng trong một số lĩnh vực của đời sống xã hội. Thì quyền bình đẳng trong một số lĩnh vực của đời sống xã hội này thì nó có 3 nội dung. Thứ nhất đó là bình đẳng trong hôn nhân gia đình, thứ hai đó là bình đẳng trong lao động, và thứ ba đó là bình đẳng trong kinh doanh. Và có 3 nội dung của quyền bình đẳng trong một số lĩnh vực đời sống xã hội. Một là hôn nhân gia đình, hai là lao động, ba là kinh doanh. Đầu tiên chúng ta tìm hiểu về bình đẳng trong hôn nhân gia đình là gì. Thì bình đẳng trong hôn nhân gia đình các em chỉ cần nhớ cho thầy được 2 nội dung cơ bản của nó. Thứ nhất là bình đẳng giữa vợ và chồng, thứ hai là bình đẳng giữa các thành viên, vợ chồng và các thành viên. Được chưa? Bình đẳng giữa vợ và chồng và bình đẳng giữa các thành viên. Bình đẳng giữa vợ và chồng thì nó có 2 mối quan hệ. Thứ nhất là quan hệ nhân thân, thứ hai là quan hệ về tài sản. Đối với quan hệ nhân thân nó cũng có 2 nội dung, và tài sản nó cũng có 2 nội dung cơ bản. Đầu tiên đối với quan hệ nhân thân, đầu tiên là chúng ta thấy từ tôn trọng. Tôn trọng cái gì? Tôn trọng danh dự, nhân phẩm, tín ngưỡng, tôn giáo của nhau. Tức là quan hệ nhân thân vợ chồng phải biết tôn trọng về danh dự, nhân phẩm, tín ngưỡng, tôn giáo của nhau. Đây là những cái từ khóa, những cái từ mà đề, hy, thường hay cho. Các em chú ý, hay từ tôn trọng nè. Tôn trọng gì? Danh dự, nhân phẩm, tín ngưỡng, tôn giáo. Đó là nhân thân. Nhân thân thứ hai đó là gì? Hãy từ lựa chọn nơi cư trú. Bây giờ vợ chồng mà cùng bàn bạc với nhau về việc đó là lựa chọn nơi cư trú, sinh sống ở đâu, gia đình ở đâu, thì đó là bình đẳng về nhân thân trong quan hệ vợ chồng. Rồi, tài sản. Đối với bình đẳng với vợ chồng trong quan hệ tài sản thì có 2 loại tài sản là tài sản chung và tài sản riêng. Đối với tài sản chung thì các em cần phải thấy đó là nó có trong hôn nhân. Được chưa? Tài sản chung là có trong hôn nhân. Ví dụ như là vợ chồng lấy nhau về được 1 năm, hai vợ chồng cùng nhau làm việc và có một số tiền dành dụm để mua và hoặc là để xây một căn nhà, thì căn nhà đó có trong hôn nhân thì đó là tài sản chung. Được chưa? Còn tài sản riêng là gì? Thì ngược lại, thì tài sản riêng là có trước hôn nhân. Được chưa? Tài sản chung là có trong hôn nhân, tài sản riêng là có trước hôn nhân. Cái từ quan trọng hay có tổ đen nè. Tài sản riêng có trước hôn nhân, ví dụ như là trước khi kết hôn, anh A đã mua cho mình được chiếc xe SH, thì chiếc xe SH đó có trước hôn nhân thì đó là tài sản riêng của anh A. Được chưa? Rồi, đối với các thành viên, quan hệ hôn nhân gia đình trong quan hệ giữa các thành viên thì ở đây quan hệ giữa các thành viên có 3 mối quan hệ, đó là cha mẹ con, ông bà cháu và anh chị em. Và trong 3 mối quan hệ này nó đơn giản. Câu hỏi cho Hy thì cho dạng là lý thuyết và nó cũng đơn giản, như đây thầy sẽ ít đề cập tới so với cái mối quan hệ giữa các thành viên ha. Các em chú ý kỹ với thầy mối quan hệ vợ chồng. Rồi, tiếp theo đó là bình đẳng trong quan hệ gì? Tiếp theo thì các em sẽ làm cho thầy một cái tình huống để củng cố về nội dung của bình đẳng trong hôn nhân và gia đình. Tình huống như sau. Trước khi kết hôn, Mán được cha mẹ cho 5 cây vàng làm của hồi môn. Chấm. Cưới nhau về được 1 tháng 30 ngày thì chồng Mán là Tý bắt Mán phải đưa số vàng đó để cưới thêm vợ khác về để phụ giúp Mán, vì thấy Mán làm việc quá vất vả. Chồng này thương vợ ha, cưới thêm vợ mới để về phụ giúp cho vợ cũ. Rồi không đồng ý cho nên là Tý cưới lấy thêm vợ mới, cho nên là Mán đã tự ý bán căn nhà là tài sản chung của hai vợ chồng, đồng thời chuyển đến nơi ở khác và buộc Tý phải dọn theo ở chung. Rồi tình huống yêu cầu chúng ta là hãy chỉ ra những yếu tố bất bình đẳng trong quan hệ vợ chồng. Thì trong quan hệ vợ chồng thì có 2 mối quan hệ thôi, đó là nhân thân và tài sản. Để cho vợ chồng có 2 mối quan hệ nhân thân và tài sản. Thì căn cứ vào cái lý thuyết mình vừa tìm hiểu thì chúng ta sẽ xác định trên tình huống ai vi phạm. Đầu tiên đối với quan hệ nhân thân. Nhân thân là gì? Hãy từ tôn trọng
và hãy tự lựa chọn nơi cư trú. Rồi ở đây mình thấy rõ ràng trên tình huống là gì? Đầu tiên đó là quan hệ nhân thân là tôn trọng, là gì? Tý muốn lấy thêm vợ, tức là Tý không tôn trọng vợ của mình, được chưa? Đó là quan hệ nhân thân. Rồi đó là quan hệ nhân thân của chúng ta. Rồi chứng tỏ là Tý không tôn trọng vợ. Rồi nội dung thứ hai của quan hệ nhân thân là gì? Nó là ngay cái chỗ là Mén nè. Mén đã tự ý chuyển chỗ ở mà không hỏi ý kiến của chồng, tức là Mén không tôn trọng chồng trong việc đó là lựa chọn nơi cư trú, được chưa? Đó là quan hệ nhân thân. Rồi quan hệ tài sản thì có hai loại là tài sản chung và tài sản riêng. Ở đây coi ai vi phạm về tài sản. Thứ nhất đó là các em thấy là Tý lấy vàng của Mén để cưới thêm vợ, mà vàng của Mén là vàng do cha mẹ cho trước khi kết hôn. Vậy có nghĩa là vàng đó là vàng đó là tài sản gì? Tài sản riêng, đó là tài sản riêng của Mén. Mà tài sản riêng thì Mén có mọi quyền quyết định và Tý không được quyền can thiệp vào tài sản riêng của Mén. Cho nên ở đây Tý lấy vàng của Mén để cưới thêm vợ, đó là vi phạm về tài sản riêng. Rồi nội dung thứ hai của tài sản là gì? Mén đã tự ý bán căn nhà, mà căn nhà là có trong hôn nhân, vậy căn nhà đó là tài sản chung, và tình huống cho xác định luôn đó là căn nhà là tài sản chung rồi, mà Mén đã tự ý bán mà không hỏi chồng, cho nên là không tôn trọng chồng trong quan hệ tài sản chung, được chưa? Đó là các yếu tố bất bình đẳng trong quan hệ vợ chồng, nhân thân và tài sản. Các em coi kỹ lại tình huống này để ghi nhớ lại nội dung của bài học. Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu sang cái nội dung quyền bình đẳng thứ hai là bình đẳng trong lao động. Bình đẳng trong lao động thì nó có 3 nội dung các em cần nắm vững. Nội dung đầu tiên đó là bình đẳng trong thực hiện quyền. Nội dung thứ hai đó là bình đẳng trong giao kết hợp đồng lao động. Và nội dung thứ ba đó là bình đẳng giữa lao động nam và lao động nữ. Giờ có 3 nội dung của quyền bình đẳng trong lao động. Đầu tiên đối với bình đẳng trong thực hiện quyền lao động là gì? Bình đẳng trong thực hiện quyền lao động các em cần nắm vững cho thầy 3 nội dung chủ yếu. Thứ nhất đó là tự do sử dụng sức lao động, được chưa? Thực hiện quyền có nghĩa là mình tự do sử dụng sức lao động của mình. Rồi nội dung thứ hai đó là lựa chọn việc làm. Các em nhớ nè. Thực hiện quyền đối với lao động đó là lựa chọn việc làm, còn đối với kinh doanh là lựa chọn hình thức tổ chức kinh doanh. Chút xíu tới cái phần nội dung kinh doanh mình nói rõ hơn ha. Nhớ là lựa chọn việc làm đó là lao động, còn lựa chọn hình thức đó là bên kinh doanh ha. Rồi nội dung thứ ba của thực hiện quyền lao động là gì? Là ưu tiên đối với lao động có trình độ cao. Ví dụ như là anh A và chị B cùng xin vào một cái cơ quan công ty làm việc, nhưng do là anh A được du học nước ngoài có trình độ chuyên môn cao hơn so với là chị B, cho nên là anh A được quyền được công ty trả lương cao hơn, thì vẫn là thể hiện sự bình đẳng bình thường chứ không phải là bất bình đẳng, được chưa? Nội dung thứ ba là ưu tiên lao động có trình độ cao, đó là nằm trong thực hiện quyền lao động. Rồi các em chỉ cần nhớ thực hiện quyền lao động là có 3 nội dung nè: tự do sử dụng sức lao động, thứ hai là lựa chọn việc làm, thứ ba là ưu tiên lao động có trình độ cao. Rồi đối với giao kết hợp đồng lao động, các em chỉ cần nhớ 2 nội dung cơ bản như thầy. Giao kết hợp đồng lao động, nói tới hợp đồng lao động là nói tới mối quan hệ giữa người lao động và người sử dụng lao động, được chưa? Đó là sự thỏa thuận giữa người lao động và người sử dụng lao động, đó là hợp đồng lao động. Mình nhớ đơn giản là như vậy. Và khi thi lý thuyết là thường là người ta sẽ cho nghe khái niệm này: người lao động và người sử dụng lao động, đó là hợp đồng lao động. Rồi nội dung thứ hai đó là nguyên tắc ký kết hợp đồng lao động là gì? Có 3 nguyên tắc ký kết hợp đồng lao động. Một đó là tự do, tự quyền, bình đẳng. Hai là trực tiếp. Ba là hợp pháp, hay là nói là không trái với pháp luật, hiểu chưa? Đó là 3 nguyên tắc ký kết hợp đồng lao động, và các em nhớ kỹ cho thầy 3 nguyên tắc này, dễ bị nhầm lẫn, và 3 nguyên tắc này thường là đề cho thi rất nhiều. Rồi đối với lao động nam và lao động nữ thì ở đây mình chỉ cần nhớ là gì? Không được chấm dứt hợp đồng đối với lao động nữ trong trường hợp: một là kết hôn, hai là có thai, ba là nghỉ thai sản, 4 là nuôi con dưới 12 tháng tuổi. Nhớ trong những trường hợp này là không được chấm dứt hợp đồng đối với lao động nữ trong những trường hợp thầy vừa nêu. Và trong bình đẳng giữa lao động nam và lao động nữ thì các em chỉ cần nhớ là gì? Giữa nam và nữ bình đẳng với nhau, không phân biệt gì hết, chưa? Và chỉ cần chú ý ngay cái chỗ là đối với lao động nữ là không được phân công làm việc đối với những công việc này nặng nhọc này, những công việc ở dưới môi trường nước, môi trường độc hại của lao động nam, được chưa? Đó là bình đẳng.
Rồi, tiếp theo thì các em sẽ làm cho thầy một cái câu trắc nghiệm để củng cố lại nội dung kiến thức thầy vừa trình bày. Câu hỏi trắc nghiệm như sau: để giao kết hợp đồng lao động với công ty B, anh Linh cần phải tuân thủ vào nguyên tắc nào? Tức là người ta hỏi mình là nguyên tắc của ký kết hợp đồng lao động, thì lý thuyết mình vừa nêu đó là gì? Tự do, tự nguyện, bình đẳng, trực tiếp và hợp pháp, là không trái pháp luật. Vậy rồi đáp án là đáp án nào đây? Thì nhìn vô 4 đáp án chúng ta thấy rõ ràng đó là chỉ có đáp án A là đáp án đúng yêu cầu, tự do, tự nguyện, bình đẳng, cho nên đáp án đúng đây là đáp án A. Được chưa? Rồi, đó là câu hỏi để chúng ta củng cố lại nội dung kiến thức. Nội dung tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu nội dung thứ 3 của quyền bình đẳng trong một số lĩnh vực đời sống xã hội, đó là bình đẳng trong kinh doanh. Rồi, bình đẳng trong lĩnh vực kinh doanh, các em chỉ cần nhớ là 5 nội dung của bình đẳng trong kinh doanh. Ở này hãy nói nhanh gọn ha, nói sơ qua. Thứ nhất đó là mình tự do lựa chọn hình thức tổ chức kinh doanh. Được chưa? Ví dụ như mình có tiền, mình muốn kinh doanh thì mình lựa chọn hình thức tổ chức kinh doanh của mình. Ví dụ là mình muốn mở công ty cổ phần, mình muốn mở công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên, mình muốn mở cái tiệm tạp hóa gì đó nhỏ nhỏ mình kinh doanh, thì đó là tự do lựa chọn hình thức tổ chức kinh doanh. Cái từ quan trọng thì tô đen nè. Thứ hai đó là tự chủ đăng ký kinh doanh. Khi kinh doanh là phải đăng ký, có giấy phép đăng ký phù hợp với pháp luật kinh doanh. Thứ hai là tự chủ đăng ký. Thứ ba là phải cạnh tranh, nhưng mà cạnh tranh lành mạnh. Được chưa? Đó là quyền của mình. Bình đẳng giữa các người kinh doanh là phải cạnh tranh, nhưng mà cạnh tranh phải lành mạnh chứ không được là cạnh tranh phi pháp. Rồi, thứ tư đó là chủ động mở rộng quy mô, tìm kiếm thị trường, ký kết hợp đồng. Được chưa? Nội dung thứ tư là chủ động, mình có quyền chủ động mở rộng quy mô, tìm kiếm thị trường, ký kết hợp đồng. Ví dụ là mình kinh doanh cửa hàng tạp hóa, sản xuất nước lọc, nhưng mà mình trong thời gian gần đây mình thấy là mình sản xuất được, mình bán đắt, thì mình muốn mở rộng quy mô, mình mở rộng thêm cái chi nhánh 1, chi nhánh 2, thì đó là mở rộng quy mô. Được chưa? Rồi cuối cùng đó là bình đẳng về quyền và nghĩa vụ. Cái này thì nó đơn giản, cái này thì không có nói nhiều nữa ha. Rồi đó là bình đẳng trong kinh doanh, các em chỉ cần nhớ 5 nội dung bình đẳng trong kinh doanh như vậy là được. Và tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu và làm một câu hỏi trắc nghiệm để củng cố lại nội dung bình đẳng trong kinh doanh. Nội dung của câu hỏi trắc nghiệm như sau: sau khi tốt nghiệp đại học, HKL, tức là ba anh H, anh K và anh L, đã cùng nhau góp vốn để mở công ty cổ phần. Vậy việc làm của ba người trên thể hiện nội dung nào về bình đẳng trong kinh doanh? Vậy các em coi nè, HKL đã cùng nhau góp vốn để mở công ty cổ phần. Mà hồi nãy ở trên lý thuyết là thầy đã nói rồi, công ty cổ phần là gì? Công ty cổ phần, công ty trách nhiệm hữu hạn, đó là hình thức tổ chức kinh doanh. Vậy coi anh H, anh K và anh L đã làm gì về quyền bình đẳng trong kinh doanh? A là tự do mở rộng quy mô, có phải quy mô không? Lúc nãy thầy đã liệt kê, thầy đã giải thích rồi, quy mô có nghĩa là mình đã đăng ký kinh doanh rồi và mình thấy mình bán đắt quá, mình muốn mở rộng thêm quy mô thì mình mở rộng thêm chi nhánh. Ở đây mình mở công ty cổ phần, cho nên không phải là mở rộng quy mô, lỗi câu A. Câu B, tự do mở rộng ngành nghề, cái này không nằm trong lĩnh vực kinh doanh, không có nằm trong bình đẳng kinh doanh, mình lỗi. Câu C, tự chủ đăng ký kinh doanh, các em thấy là trên đề đâu đề cập gì tới vấn đề là đi đăng ký, chỉ đề cập đó là mở công ty cổ phần, cho nên đáp án là gì? Câu D, tự do lựa chọn hình thức tổ chức kinh doanh, hình thức của mình đó là công ty cổ phần. Được chưa? Đó là bình đẳng trong lĩnh vực là kinh doanh. Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu là bình đẳng, quyền bình đẳng thứ ba trong cái chủ đề bình đẳng, đó là đáp án này là D ha, hay số nó hơi chậm ha. Rồi, quyền bình đẳng thứ ba là bình đẳng giữa các dân tộc và tôn giáo. Bình đẳng giữa các dân tộc và tôn giáo là gì? Ở đây các em chỉ cần nhớ cho thầy hai nội dung. Thứ nhất là bình đẳng giữa các dân tộc, thứ hai là bình đẳng giữa các tôn giáo. Đối với bình đẳng giữa các dân tộc nó có 3 nội dung mình cần nắm vững. Đó là 3 nội dung, đó là nằm trong 3 lĩnh vực. Thứ nhất đó là lĩnh vực chính trị, thứ hai lĩnh vực kinh tế, thứ ba lĩnh vực văn hóa giáo dục. Nội dung này nó đơn giản hay đi nhanh nha. Đối với lĩnh vực chính trị, các em nắm gọn 3 nội dung của lĩnh vực chính trị. Thứ nhất là quyền bầu cử ứng cử, thứ hai là quyền tham gia quản lý nhà nước và xã hội, thứ ba đó là có đại biểu trong cơ quan quyền lực nhà nước. Các em thấy những từ này là nằm trong lĩnh vực chính trị, được chưa? Bầu cử ứng cử, quản lý nhà nước, xã hội, có đại biểu trong cơ quan quyền lực nhà nước, đó là trong lĩnh vực chính trị. Rồi, đối với lĩnh vực kinh tế, các em cần thấy với thầy những cái từ sau đây.
nhà nước có chính sách phát triển kinh tế xã hội ở vùng khó khăn hoặc là vùng đồng bào dân tộc thiểu số gì đó, thì đó là bình đẳng trong lĩnh vực kinh tế. Đọc cái đề mà thấy cái từ là có chính sách ưu tiên đầu tư phát triển kinh tế xã hội ở vùng khó khăn gì đó, đó là lĩnh vực kinh tế, bình đẳng trong lĩnh vực kinh tế, được chưa? Lấy ví dụ như là những vùng đồng bào dân tộc thiểu số ở miền núi thì nhà nước có chính sách ưu tiên đầu tư phát triển kinh tế xã hội ở vùng đó nhiều hơn so với đồng bằng, so với vùng thành thị, được chưa? Rồi trong lĩnh vực văn hóa giáo dục thầy chia ra sẽ làm hai trường hợp. Đầu tiên đó là văn hóa, thứ hai đó là đối với giáo dục. Đối với văn hóa thì các em chỉ cần thấy là tiếng nói, chữ viết, lễ hội, thì đó là những liên quan tới văn hóa. Mình dễ nhầm lẫn nè, tiếng nói chữ viết các em dễ nhầm lẫn với giáo dục là sai. Nhớ tiếng nói chữ viết, lễ hội đó là văn hóa. Tiếng nói là tiếng nói riêng, ví dụ như là ở vùng đồng bằng sông Cửu Long thì tiếng nói của người dân tộc Khmer đặc trưng của người ta, và tiếng nói của người dân tộc Kinh là đặc trưng của người dân tộc Kinh, được chưa? Đó là tiếng nói. Còn chữ viết cũng vậy, chữ viết của người dân tộc Khmer cũng riêng so với là chữ viết của người dân tộc Kinh, được chưa? Và lễ hội nó cũng riêng, thì đó là nét văn hóa riêng. Tiếng nói, chữ viết, lễ hội đó nằm trong văn hóa. Còn giáo dục là gì? Giáo dục tức là các dân tộc đều được hưởng một nền giáo dục như nhau, được chưa? Giáo dục là các dân tộc đều được hưởng một nền giáo dục như nhau. Rồi tiếp theo đó là bình đẳng giữa các tôn giáo. Bình đẳng giữa các tôn giáo thì các em chỉ cần chú ý cho thầy là các tôn giáo được nhà nước tôn trọng, thừa nhận, bảo vệ, và các tôn giáo này phải hoạt động trong khuôn khổ của pháp luật. Nhớ là tôn giáo phải hoạt động trong khuôn khổ của pháp luật chứ không được hoạt động ngoài pháp luật, được chưa? Đó là cái nội dung cơ bản của tôn giáo, mình chỉ cần nắm nhiêu đó. Rồi nội dung thứ hai mà đề thường cho đó là ngay cái ý nghĩa giữa bình đẳng giữa các dân tộc và ý nghĩa bình đẳng giữa các tôn giáo. Thì ở nội dung này thì hãy chỉ cho các em cái mẹo để nhớ. Đối với bình đẳng giữa các dân tộc, đó là cơ sở của đoàn kết các dân tộc, được chưa? Bình đẳng là để đoàn kết, đó là cơ sở của đoàn kết các dân tộc. Còn bình đẳng giữa các tôn giáo, các em chỉ cần thêm cho thầy một từ, đó là gì? Từ khối. Cái từ quan trọng hãy tô đỏ và gạch chân luôn nè, được chưa? Đối với dân tộc là cơ sở đoàn kết, còn đối với tôn giáo là cơ sở của khối đại đoàn kết, được chưa? Tôn giáo là thêm cái từ khối vô cho thầy, cơ sở khối đại đoàn kết. Đó là hai cái ý nghĩa của bình đẳng giữa dân tộc và bình đẳng giữa tôn giáo. Rồi đó là cái mẹo để mà thầy chỉ cho các em để dễ nhớ bài hơn, và thầy tóm tắt được 3 nội dung, 3 quyền bình đẳng trong chủ đề bình đẳng trong cái nội dung của môn giáo dục công dân lớp 12. Tiếp theo thầy sẽ làm một cái câu hỏi trắc nghiệm để củng cố lại nội dung bình đẳng giữa các dân tộc tôn giáo. Câu hỏi trắc nghiệm như sau: ông A là người dân tộc thiểu số, ông B là người Kinh. Đến ngày bầu cử đại biểu quốc hội, cả hai ông đều đi bầu cử như nhau. Vậy điều này thể hiện các dân tộc bình đẳng trong lĩnh vực nào? Các em thấy nè, mình chỉ học bình đẳng giữa các dân tộc trên 3 lĩnh vực: chính trị, kinh tế, văn hóa và giáo dục. Các em thấy kinh tế là phải có chính sách phát triển kinh tế xã hội, văn hóa giáo dục là phải có tiếng nói chữ viết, phải có nền giáo dục như nhau. Chính trị là có 3 nội dung: bầu cử, ứng cử, tham gia quản lý nhà nước xã hội, và có đại biểu trong cơ quan quyền lực nhà nước. Mà các em thấy ở trên cái đề người ta đề cập đến vấn đề gì? Bầu cử, đúng không? Ông A và ông B đều được đi bầu cử. Vậy bầu cử là nằm trong lĩnh vực gì? Quyền bầu cử, ứng cử nằm trong lĩnh vực chính trị, cho nên đáp án ở đây là đáp án B, được chưa? Đó là câu hỏi. Thầy thời gian không có nhiều cho nên là thầy chỉ làm một câu, mỗi nội dung hay là một câu trắc nghiệm và một cái tình huống để củng cố, cho nên là các em về các em rèn luyện thêm câu hỏi trắc nghiệm, và thầy sẽ cố gắng đưa những câu hỏi trắc nghiệm nhiều hơn để cho các em làm để củng cố lại kiến thức. Do đó là nội dung của 3 quyền bình đẳng trong môn giáo dục công dân lớp 12 thầy đã tóm tắt cụ thể. Các em xem video clip, trong cái video thì có hơi ồn, và các em cố gắng lắng nghe, và có gì các em thắc mắc hoặc là có gì chưa hiểu hoặc là có gì chưa hợp lý thì các em cứ việc comment bên dưới, bình luận bên dưới để thầy xem xét và thầy giải đáp thắc mắc cho các em. Rồi cuối lời chúc các em học tập tốt và đạt được kết quả cao, và cũng như là có được cái số điểm như mong muốn trong kỳ thi trung học phổ thông sắp tới. Xin cảm ơn các em đã lắng nghe cái video của thầy. Chúc các em học tập thật tốt. Xin chào các em.